Phòng mổ đã niêm phong. Chào mừng các bạn đã quay trở lại kênh Audio 68. Mình xin tiếp tục câu chuyện của phần trước. Nếu các bạn chưa nghe thì có thể quay lại video trước để nghe nhé. Phần 2, hồ sơ bệnh nhân không tồn tại. Đêm ấy, Minh không rời khỏi bệnh viện Trung Sơn. Không phải vì anh quá can đảm, mà vì khi chiếc đồng hồ trên tường điểm đúng 7 giờ 15 phút, cơn mưa bên ngoài đã biến thành một trận dông dữ dội. Sét đánh liên tục xuống khu rừng phía sau bệnh viện. Những thân cây già đổ rạp, chắn kín con đường độc đạo dẫn ra cổng chính. Đội thi công gọi điện báo rằng phải đến sáng mới có máy cưa dọn đường. Nói cách khác, dù muốn hay không, Minh cũng phải ở lại đây qua đêm. Ông Hòa khóa chặt cửa phòng trực, kéo tấm rèm đã bạc màu che kín cửa sổ. Ông đặt một chiếc đèn dầu nhỏ lên bàn. Ánh lửa vàng leo lét khiến căn phòng càng thêm cũ kỹ. Đêm đầu tiên bao giờ cũng dài nhất. Ông Hòa nói nhỏ. Đêm đầu tiên? Minh hỏi. Ý bác là sao? Ông Hòa không đáp ngay. Ông lấy trong ngăn kéo ra một cuốn sổ bìa da đã sờn mép. Bìa ngoài chỉ ghi 2 chữ bằng mực đen. Sổ trực. Minh mở thử. Trang đầu tiên ghi năm 2003. Tên người trực. Ngày trực. Giờ bàn giao. Thoạt nhìn chẳng có gì đặc biệt. Nhưng khi lật sang những trang cuối, anh chợt khựng lại. Danh sách người trực không hề bị gián đoạn. 2003, 2004, 2005, 2020, 2023, 2025, cho đến tận tháng trước. Suốt hơn 20 năm, đêm nào cũng có người trực. Minh ngẩng lên. Nhưng bệnh viện đóng cửa rồi mà. Ông Hòa gật đầu. Đúng. Vậy trực để làm gì? Canh phòng mổ số 7. Có bao nhiêu người? Lúc đầu có 12. Giờ? Ông cười buồn. Còn mình tôi. Không khí trong phòng bỗng nặng hẳn xuống. Minh nhìn kỹ danh sách. Có rất nhiều cái tên bị gạch chéo bằng mực đỏ. Một vài dòng còn ghi chú bên cạnh. Mất tích. Đột tử. Tai nạn giao thông. Xin thôi việc. Nhưng điều khiến Minh chú ý là từ năm 2018 trở đi, mỗi năm chỉ còn đúng một người trực. Đó đều là Trần Văn Hòa. Bác chưa từng nghĩ đến chuyện nghỉ sao? Minh hỏi. Ông Hòa nhìn chiếc chìa khóa đồng trên bàn. Tôi đã thử. Năm 2019. Hôm đó tôi bàn giao chìa khóa cho người mới. Sáng hôm sau, cậu ấy chết. Ở đâu? Ngay trước cửa phòng mổ số 7. Minh im lặng. Anh không biết nên tin hay không. Là người làm kỹ thuật, anh luôn tìm lời giải thích hợp lý. Nhưng những gì xảy ra từ chiều đến giờ đã vượt khỏi mọi hiểu biết của anh. Khoảng 8 giờ tối, tiếng mưa bắt đầu nhỏ dần. Trong lúc ông Hòa đi pha trà, Minh lấy điện thoại kiểm tra lại những bức ảnh mình chụp ban chiều. Ảnh cổng bệnh viện, ảnh hành lang, ảnh phòng điều khiển, ảnh cửa phòng mổ số 7. Anh phóng to tấm cuối cùng. Đồng tử bỗng co lại. Lúc chụp, anh nhớ rất rõ trước cửa chỉ có cánh cửa thép màu xanh và 3 lớp niêm phong. Nhưng trong bức ảnh, ở ô kính nhỏ phía trên cánh cửa, có một khuôn mặt rất mờ, da trắng bệch, đôi mắt đen sâu. Người ấy đang áp sát mặt vào tấm kính từ phía bên trong. Điều đáng sợ hơn là dấu thời gian của bức ảnh. 10 giờ 41 phút sáng. Trong khi lúc đó, Minh hoàn toàn không nhìn thấy bất kỳ ai. Anh lập tức mở những bức ảnh khác. Tấm thứ 2. Không có. Tấm thứ 3. Không có. Chỉ duy nhất tấm chụp phòng mổ số 7. Có khuôn mặt ấy. Bác Hòa. Minh đưa điện thoại cho ông. Ông vừa nhìn thoáng qua đã tái mặt. Xóa đi. Sao? Đừng giữ. Tại sao? Ông Hòa nhìn Minh rất lâu rồi chậm rãi nói. Những ai mang khuôn mặt đó ra khỏi bệnh viện đều sẽ quay lại. Minh nhíu mày. Ý bác là gì?
Đừng hỏi. Xóa nó đi. Minh do dự vài giây. Cuối cùng vẫn nhấn nút xóa. Tấm ảnh biến mất khỏi thư viện. Nhưng ngay lúc ấy, điện thoại rung lên. Thông báo hiện ra. Đã khôi phục từ thùng rác. Minh sững người. Anh không hề bấm khôi phục. Anh thử xóa lần nữa. 3 giây sau, thông báo lại xuất hiện. Đã khôi phục thành công. Tấm ảnh ấy không thể xóa. Ông Hòa nhìn chiếc đồng hồ treo tường. Kim chỉ đúng 8 giờ 30. Ông bỗng đứng bật dậy. Mau tắt đèn. Tại sao? Nó sắp đi tuần. Đi tuần. Ông chưa kịp giải thích. Bên ngoài hành lang đã vang lên tiếng bước chân. Cộc, cộc, cộc. Không nhanh, không chậm. Giống hệt tiếng giày da đế cứng của bác sĩ. Tiếng bước chân dừng lại ngay trước cửa phòng trực. Hai người nín thở. Không ai nói một lời. Rồi, có tiếng gõ cửa. Cất. Một nhịp. Ngắt quãng vài giây. Cất. Cất. 2 nhịp. Ông Hòa lập tức đưa ngón tay lên môi ra hiệu im lặng. Mồ hôi chảy thành dòng trên trán ông. Minh nhìn qua khe cửa. Hành lang tối om. Không có ai đứng bên ngoài. Thế nhưng, tiếng gõ vẫn tiếp tục. Lần này, một giọng nam trầm khàn vang lên ngay sát cánh cửa. Mở cửa. Tôi là bác sĩ Trực. Minh cảm thấy tim mình như ngừng đập. Giọng nói ấy chính là giọng của người đàn ông mặc áo blue đã đứng trước cửa thang máy cuối phần 1. Nhưng ông Hòa chỉ khẽ lắc đầu, giọng gần như không thành tiếng. Đừng tin. Vì bác sĩ Trực của bệnh viện này đã chết từ 23 năm trước. Tiếng gõ cửa ngừng lại. Thay vào đó là một khoảng lặng kéo dài. Minh và ông Hòa đều không dám cử động. Chiếc đèn dầu trên bàn bỗng chao nhẹ, ngọn lửa nghiêng hẳn về phía cánh cửa như thể có một luồng gió lạnh đang đứng ngay bên ngoài. Rồi giọng nói ấy lại vang lên. Lần này rõ ràng hơn. Anh Hòa. Mở cửa. Đồng tử của ông Hòa co rút. Minh nhận ra bàn tay người bảo vệ già đang rung lên bần bật. Ông ấy gọi đúng tên bác. Ông Hòa khẽ gật đầu. Đó là lý do tôi bảo cậu đừng trả lời. Nó luôn biết tên người ở bên trong. Ngay sau câu nói ấy, bên ngoài vang lên tiếng cười rất khẽ. Không phải tiếng cười lớn, mà giống như ai đó đang cố nén tiếng cười trong cổ họng. Âm thanh ấy khiến Minh nổi da gà. Mở cửa đi. Tôi mang hồ sơ bệnh nhân đến. Giọng nói vẫn bình tĩnh. Không hề có vẻ đe dọa. Nếu không biết hoàn cảnh hiện tại, có lẽ bất cứ ai cũng nghĩ đó chỉ là một bác sĩ đang làm việc bình thường. Minh nhìn qua mắt thần của cánh cửa. Hành lang vẫn trống không. Không có lấy một bóng người. Nhưng, chiếc bóng dưới chân cửa lại rất rõ. Giống như có một người thật sự đang đứng đó. Cái bóng khẽ nhúc nhích. Rồi từ từ cúi xuống. Một phong bì màu vàng được đẩy qua khe cửa. Nó trượt chậm trên nền gạch. Dừng ngay trước chân Minh. Hai người nhìn nhau. Không ai dám nhặt. Khoảng nửa phút sau, tiếng bước chân lại vang lên. Cộc, cộc, cộc. Lần này, nó đi xa dần. Cho đến khi biến mất ở cuối hành lang. Đợi thêm gần 10 phút. Ông Hòa mới dám thở mạnh. Ông cúi xuống, nhưng không dùng tay nhặt phong bì. Thay vào đó, ông lấy một cây gấp rác bằng kim loại, cẩn thận kẹp mép phong bì rồi đặt lên bàn. Đừng chạm trực tiếp. Tại sao? Tôi không biết. Nhưng đây là quy tắc. Minh nhìn phong bì. Giấy đã cũ. Mé vàng. Góc trái còn in biểu tượng của bệnh viện Trung Sơn. Điều lạ là con dấu ngày tháng trên phong bì ghi ngày 18 tháng 9 năm 2002. Đúng ngày xảy ra vụ việc. Người gửi: khoa phẫu thuật đặc biệt. Người nhận: lưu trữ nội bộ. Ông Hòa đeo găng tay cao su. Chậm rãi mở mép phong bì. Bên trong chỉ có một tập hồ sơ bệnh án. Trang đầu tiên ghi:
Hồ sơ bệnh nhân. Mã số, tiến sĩ 007. Họ và tên. Khoảng trống. Ngày sinh. Khoảng trống. Địa chỉ. Khoảng trống. Người thân. Khoảng trống. Toàn bộ thông tin cá nhân đều bị để trắng. Như thể bệnh nhân ấy chưa từng tồn tại. Minh lật sang trang tiếp theo. Mục E chuẩn đoán. Thay vì tên bệnh, chỉ có đúng một dòng. Không được để bệnh nhân tỉnh lại. Anh nhíu mày. Đây đâu phải chuẩn đoán. Ông Hòa không đáp. Minh tiếp tục đọc. Phần chỉ định phẫu thuật cũng rất kỳ lạ. Tiếp tục quy trình khóa. Không ghi khóa cái gì. Không ghi phương pháp. Không có chữ ký bác sĩ. Chỉ có một dấu một màu đỏ. Mờ đến mức không đọc được. Ở trang cuối cùng là danh sách ekip. 8 cái tên. Đúng như ông Hòa từng kể. Nhưng ngay phía dưới có thêm một ô trống. Chức vụ. Kỹ thuật viên điện. Tên. Để trống. Minh bỗng lạnh sống lưng. Ngày đó, bệnh viện có kỹ thuật viên điện tham gia ca mổ sao? Ông Hòa lắc đầu. Không. Vậy sao lại có vị trí này? Không ai trả lời được. Đúng lúc ấy, từ trong tập hồ sơ rơi ra một tấm phim X-quang cũ. Minh cầm lên soi trước ngọn đèn dầu. Đó không phải phim chụp phổi, cũng không phải sọ não, mà là một phim chụp toàn thân. Bộ xương hiện lên rất rõ. Nhưng khi nhìn đến vùng ngực, Minh bỗng sững người. Không có tim. Lồng ngực hoàn toàn trống rỗng. Không chỉ vậy, ở vị trí cột sống, có một bóng đen hình tròn. Đường kính khoảng 10 cm. Như một khối đặc nằm ngay giữa cơ thể. Ở mép phim có dòng ghi chú bằng bút đỏ. Không phải dị vật. Không được lấy ra. Không khí trong phòng trở nên nặng nề. Ông Hòa chậm rãi gấp phim X-quang lại. Tôi từng thấy cái này. Khi nào? Đêm hôm đó. Trong phòng mổ. Minh nhìn ông. Bác đã vào phòng số 7. Ông Hòa lắc đầu. Không. Cửa mở đúng 3 giây. Tôi chỉ nhìn thấy bên trong. Rồi nó đóng lại. Minh nín thở. Bác nhìn thấy gì? Ông Hòa nhắm mắt. Giọng ông khàn đặc. Tôi không nhìn thấy bác sĩ. Không thấy điều dưỡng. Không thấy bệnh nhân. Trên bàn mổ chỉ còn lại rất nhiều máu. Và tất cả đèn mổ đều đang chiếu xuống một chiếc ghế trống. Bỗng nhiên, chiếc đèn dầu phục tắt. Căn phòng chìm vào bóng tối. Cùng lúc đó, từ chiếc loa nội bộ ngoài hành lang vang lên tiếng rè kéo dài. Một giọng nữ cất lên. Lần này không còn đều đều như trước, mà gấp gáp, đầy hoảng loạn. Bệnh nhân đã rời khỏi bàn mổ. Lặp lại. Bệnh nhân đã rời khỏi bàn mổ. Ngay sau thông báo ấy, toàn bộ hệ thống chuông báo động của bệnh viện đồng loạt vang lên. Rên, rên, rên. Ông Hòa tái mặt. Ông giật mạnh cánh tay Minh. Đi. Đi đâu? Xuống tầng hầm. Nếu chậm, chúng ta sẽ không còn cơ hội gặp được người duy nhất biết hồ sơ tiến sĩ 007 là của ai. Hai người vừa mở cửa phòng trực, thì ở cuối hành lang, một người phụ nữ mặc đồng phục điều dưỡng cũ đang đứng dưới ánh đèn chớp tắt. Mái tóc dài che kín khuôn mặt. Trên ngực áo vẫn còn bảng tên. Điều dưỡng Mai. Chính là cái tên đã được phát qua loa trong đêm định mệnh năm 2002. Nhưng điều khiến Minh rùng mình nhất là người phụ nữ ấy đang ôm chặt trong lòng một quyển hồ sơ bệnh án còn mới tinh. Người phụ nữ đứng bất động dưới ánh đèn chớp tắt. Mái tóc dài che gần kín khuôn mặt. Chiếc áo điều dưỡng màu trắng đã ngả vàng, nhưng vẫn sạch sẽ đến lạ. Không hề có bụi bẩn như những gì Minh nhìn thấy ở khắp bệnh viện. Trong lòng bà là một tập hồ sơ màu xanh. Hai tay ôm rất chặt, như sợ ai đó sẽ cướp mất. Minh vừa định bước tới thì ông Hòa giữ chặt cánh tay.
Đừng chạy. Tại sao? Nếu là bà ấy sẽ tự đến. Hai người đứng yên. Quả thật, người điều dưỡng bắt đầu bước về phía họ. Từng bước rất chậm, không hề phát ra tiếng động. Khoảng cách dần rút ngắn. 10 mét, 8 mét, 5 mét. Khi chỉ còn cách khoảng 2 mét, Minh mới nhìn rõ khuôn mặt. Đó là một người phụ nữ khoảng ngoài 60 tuổi. Da nhăn nheo, mái tóc bạc lẫn trong tóc đen. Đôi mắt đỏ hoe vì nhiều đêm mất ngủ. Quan trọng nhất, bà có bóng. Dưới ánh đèn, chiếc bóng kéo dài trên nền gạch. Minh thở phào. Ít nhất, đó là người sống. Người phụ nữ nhìn hai người rất lâu rồi lên tiếng. Ông Hòa. Tôi đến muộn rồi. Giọng nói khàn đặc nhưng hoàn toàn bình thường. Ông Hòa khẽ cúi đầu. Tôi cứ nghĩ bà sẽ không quay lại. Người phụ nữ cười nhạt. Tôi đã hứa. Bao giờ phòng số 7 có người mới, tôi sẽ trở lại. Minh ngơ ngác. Bà là ai? Người phụ nữ nhìn anh. Ánh mắt ấy đầy mệt mỏi. Tôi là Mai, cựu điều dưỡng trưởng của khu phẫu thuật. Và là người cuối cùng còn sống trong ekip đêm ngày 18 tháng 9 năm 2002. Minh và ông Hòa cùng sững sờ. Bác. Nhưng bác Hòa nói. 7 người kia đều chết. Bà Mai gật đầu. Đúng. Còn tôi không vào phòng mổ. Tại sao? Bà cúi xuống nhìn bàn tay mình. Tôi đến muộn. Tối hôm ấy con trai tôi sốt cao. Tôi xin đổi ca. Đến bệnh viện trễ gần 20 phút. Đó là lý do. Tôi còn sống. Một khoảng lặng kéo dài. Nếu bà đến đúng giờ, có lẽ bà cũng đã biến mất cùng những người còn lại. Bà Mai đặt tập hồ sơ lên bàn. Bìa hồ sơ còn mới, không hề ố vàng như những tài liệu từ năm 2002. Minh mở ra. Trang đầu tiên ghi. Hồ sơ bệnh nhân tiến sĩ 007. Ngày cập nhật. Ngày 31 tháng 7 năm 2026. Anh chết lặng. Hôm nay. Bà Mai gật đầu. Tôi vừa lấy nó. Lấy ở đâu? Trong kho lưu trữ. Nhưng kho lưu trữ bị niêm phong rồi mà. Bà nhìn thẳng vào Minh. Kho lưu trữ mà cậu biết chỉ là giả. Còn kho thật nằm dưới tầng hầm B2. Cái tên ấy lại xuất hiện. Tầng hầm không hề có trên bản thiết kế. Bà Mai lấy từ trong túi áo một chiếc thẻ nhân viên cũ. Ảnh đã mờ, nhưng dòng chữ vẫn còn đọc được. Quyền truy cập B2. Tầng B2 không dành cho bệnh nhân. Bà nói. Cũng không dành cho bác sĩ. Vậy dùng để làm gì? Để lưu những hồ sơ không được phép tồn tại. Minh chau mày. Hồ sơ mật. Bà lắc đầu. Không. Hồ sơ của những người chưa từng được khai sinh. Câu trả lời khiến Minh nổi da gà. Chưa từng được khai sinh. Bà Mai hít sâu một hơi. Năm 2002, Bệnh viện Trung Sơn tiếp nhận một người đàn ông. Không giấy tờ, không dấu vân tay, không có dữ liệu trong bất kỳ cơ sở nào. Ngay cả máu của ông ấy cũng không xác định được nhóm. Minh tưởng mình nghe nhầm. Không có nhóm máu. Không. 4 nhóm ABO đều không khớp. RH cũng không. Các bác sĩ lúc đó cho rằng thiết bị xét nghiệm hỏng. Họ đổi 3 phòng xét nghiệm. Kết quả vẫn như nhau. Bà Mai nhìn tập hồ sơ. Điều đáng sợ hơn là sau mỗi lần lấy máu, lượng máu trong ống nghiệm đều biến mất. Đúng lúc đó, một cơn gió lạnh thổi qua hành lang. Tập hồ sơ trên bàn tự lật sang trang cuối. Không ai chạm vào. Trên tờ giấy xuất hiện một dòng chữ viết tay. Mực còn ướt, như vừa có ai viết cách đó vài giây.
Đừng kể tiếp. Ba người nhìn nhau. Bà Mai chậm rãi khép tập hồ sơ lại. Giọng bà hạ thấp. Nó biết chúng ta đã bắt đầu nhớ ra. Ông Hòa lập tức nhìn về cuối hành lang. Chiếc đồng hồ treo tường vừa điểm 9 giờ. Bông. Tiếng chuông thứ hai lại vang lên. Nhưng lần này, không phải từ dưới tầng hầm, mà từ phòng mổ số 7. Ngay sau tiếng chuông, toàn bộ bóng đèn trên hành lang đồng loạt sáng trắng. Ở phía xa, một cánh cửa thép từ từ hé mở. Không phải phòng mổ số 7, mà là cánh cửa dẫn xuống tầng hầm. Trên bậc thang đầu tiên, có những dấu chân ướt mới tinh, kéo dài xuống bóng tối. Bà Mai siết chặt tập hồ sơ. Khẽ nói. Muốn biết tiến sĩ 007 là ai? Chúng ta phải xuống B2. Nhưng từ đây trở đi, đường xuống không còn thuộc về bệnh viện nữa. Rồi bà là người đầu tiên bước xuống cầu thang, mang theo chiếc đèn pin cũ. Minh nhìn ông Hòa. Người bảo vệ già chỉ khẽ gật đầu. Hai người lặng lẽ đi theo. Phía sau họ, cánh cửa cầu thang tự động khép lại, phát ra một tiếng rầm nặng nề. Như thể từ giây phút ấy, lối quay trở lại đã biến mất. Tiếng rầm của cánh cửa sắt vang vọng xuống cầu thang, rồi chìm vào khoảng không tĩnh lặng. Minh quay lại thử đẩy. Cánh cửa không nhúc nhích. Ổ khóa không hề có. Không có then cài. Thế nhưng nó như đã dính chặt vào bức tường. Bỏ đi. Bà Mai khẽ nói. Từ trước đến giờ, xuống được thì phải tự lên. Không ai mở cửa từ phía trên đâu. Minh nuốt khan. Anh bắt đầu hiểu vì sao những người từng biết bí mật của bệnh viện đều mang vẻ mặt mệt mỏi như vậy. Không phải vì tuổi tác, mà vì họ đã sống quá lâu cùng một nỗi sợ. Cầu thang dẫn xuống tầng hầm rất hẹp. Mỗi bậc đều được đổ bằng bê tông cũ, mép bậc đã mòn theo thời gian. Đi được khoảng 2 tầng, Minh nhận ra một điều kỳ lạ. Theo bản thiết kế công trình, đáng lẽ họ đã phải tới tầng hầm B1. Nhưng cầu thang vẫn chưa kết thúc. Anh dừng lại, bật ứng dụng đo độ cao trên điện thoại. Màn hình chỉ hiện dòng chữ. Không xác định được tín hiệu. La bàn điện tử xoay liên tục. Không đứng yên ở bất kỳ hướng nào. Điện thoại của cậu. Bà Mai lên tiếng. Ở đây chỉ dùng để xem giờ. Những thứ khác, đừng tin. Minh tắt màn hình. Anh bắt đầu đếm từng bậc. 100, 150, 200. Xuống sâu đến mức không còn nghe thấy tiếng mưa trên mặt đất. Không khí cũng thay đổi. Không còn mùi ẩm mốc, mà thay bằng mùi thuốc sát trùng rất nhẹ. Giống như nơi này vẫn có người lau dọn. Đúng bậc thứ 237. Cầu thang kết thúc. Trước mặt họ là một cánh cửa thép màu xám. Không bảng tên. Không số phòng. Chỉ có một ô quét thẻ từ đã cũ. Bà Mai lấy chiếc thẻ nhân viên trong túi áo. Đặt lên máy quét. Tiếp. Đèn đỏ. Không mở. Bà thử lần nữa. Vẫn đỏ. Ông Hòa thở dài. Nó đổi khóa rồi. Minh ngạc nhiên. Đổi khóa? Ai đổi? Không ai trả lời. Ngay lúc ấy, chiếc chìa khóa đồng trong túi Minh bỗng nóng lên. Nóng đến mức anh phải lấy ra. Biểu tượng con mắt trên đầu chìa phát sáng màu vàng nhạt. Ổ khóa vốn không hề tồn tại trên cánh cửa, chậm rãi hiện ra, như thể được ai đó vẽ bằng ánh sáng. Bà Mai nhìn Minh. Đó là lý do cậu được chọn. Minh cầm chìa khóa, hít sâu, rồi cắm vào ổ. Cạch. Âm thanh vang lên rất khẽ. Cánh cửa tự mở. Phía sau cánh cửa không phải tầng hầm như Minh tưởng, mà là một hành lang dài. Hai bên là hàng trăm tủ hồ sơ bằng thép. Tất cả đều được đánh số. Tiến sĩ 001, tiến sĩ 002, tiến sĩ 003. Những con số kéo dài đến cuối hành lang. Không có bụi, không mạng nhện. Đèn trần sáng trắng. Nhiệt độ mát lạnh.
Nếu không biết mình đang ở dưới lòng đất, Minh sẽ nghĩ nơi này vẫn đang hoạt động. Anh bước đến mở thử một ngăn tủ. Bên trong là hồ sơ của một bé gái khoảng 8 tuổi. Không ảnh, không tên, chỉ có mã số. Tiến sĩ 014. Ngày tiếp nhận 1989. Tình trạng không hoàn thành quy trình khóa. Ngày kết thúc hồ sơ. Để trống. Minh mở thêm một tủ khác. Tiến sĩ 029. Một phụ nữ. Tiếp nhận năm 1994. Ghi chú cuối. Không được phép đưa lên mặt đất. Anh cảm thấy sống lưng lạnh toát. Đây không phải hồ sơ bệnh nhân. Bà Mai gật đầu. Đúng. Vậy là gì? Bà nhìn dãy tủ kéo dài vô tận. Khẽ đáp. Là danh sách. Những người đã bị xóa khỏi thế giới. Đi thêm khoảng 50 mét. Ba người dừng lại trước tủ hồ sơ cuối cùng. Tiến sĩ 007. Minh vừa định mở thì phát hiện ngăn tủ đã hé sẵn. Có người mở trước họ. Bên trong trống rỗng. Không còn hồ sơ. Chỉ còn một chiếc bút máy màu đen đặt ngay ngắn ở giữa ngăn. Bà Mai biến sắc. Không thể nào. Hồ sơ đâu? Ông Hòa cúi xuống. Ở đáy tủ có một tờ giấy nhỏ. Mực vẫn chưa khô. Chỉ viết đúng một câu. Có người đến trước các người rồi. Ba người chưa kịp hiểu chuyện gì xảy ra thì từ cuối hành lang vang lên tiếng lật giấy. Phạt, phạt, phạt. Như có ai đó đang ngồi đọc từng bộ hồ sơ. Rất chậm, rất kiên nhẫn. Minh rọi đèn pin về phía trước. Cuối hành lang, dưới ánh đèn trắng, có một người đàn ông mặc áo blue đang ngồi sau chiếc bàn gỗ cũ. Lưng quay về phía họ. Ông ta đang lật từng trang hồ sơ. Không ngẩng đầu. Không nói gì. Chỉ đều đặn lật từng trang giấy. Soạt, soạt. Bà Mai bỗng tái mặt. Giọng bà run lên. Không. Không phải ông ấy. Minh khẽ hỏi. Ai vậy? Bà Mai nhìn chằm chằm bóng lưng người đàn ông. Mất vài giây mới cất thành lời. Đó không phải bác sĩ, mà là người chuyên viết tên những ai sẽ bước vào phòng mổ số 7. Đúng lúc ấy, người đàn ông từ từ dừng tay, khép tập hồ sơ lại, rồi chậm rãi lên tiếng. Không quay đầu. Giọng nói khàn khàn vang vọng khắp hành lang. Nguyễn Minh. Cuối cùng, cậu cũng đến để ký tên. Giọng nói khàn khàn ấy vừa dứt, cả hành lang lại chìm vào tĩnh lặng. Người đàn ông vẫn ngồi quay lưng về phía ba người, không hề nhúc nhích. Chiếc bút máy màu đen đặt ngay ngắn trên mặt bàn. Bên cạnh là một quyển sổ dày đã úa màu. Minh cố giữ bình tĩnh. Ông là ai? Không có câu trả lời. Vài giây sau, người đàn ông mới chậm rãi cất giọng. Ta không còn nhớ. Đã quá lâu rồi. Chỉ nhớ công việc của ta là ghi tên. Ghi tên ai? Những người được phòng mổ số 7 chọn. Minh tiến lên một bước. Anh nhận ra chiếc áo blue của người đàn ông không hề có logo bệnh viện. Không bảng tên. Không phù hiệu. Ở cổ áo còn thêu bằng chỉ đỏ hai ký tự rất nhỏ. VT. Ông Hòa bỗng hít mạnh một hơi. Bà Mai. Bà còn nhớ bác sĩ Vũ không? Bà Mai khựng lại. Bác sĩ Vũ? Không. Ông ấy không phải bác sĩ. Là nhân viên lưu trữ. Minh quay sang. Ông ấy còn sống. Bà Mai lắc đầu. Ông Vũ mất từ năm 1998. Không khí như đông cứng lại. Nếu lời bà Mai là thật, thì người đang ngồi trước mặt họ đã chết trước cả vụ việc năm 2002. Người đàn ông vẫn không quay đầu. Ông nhẹ nhàng mở cuốn sổ, lật đến một trang còn trống, rồi đặt cây bút máy lên đó. Cậu đến đúng lúc. Trang này còn thiếu một cái tên.
Minh nhìn xuống. Trên đầu trang có dòng chữ. Danh sách ca trực cuối cùng. Bên dưới đã có 8 cái tên. Đó đều là những người trong ekip năm 2002. Tên cuối cùng để trống. Nhưng điều khiến Minh rùng mình là ngay dưới khoảng trống ấy đã hiện lên những nét mực đầu tiên. Từng nét, như có một bàn tay vô hình đang tự viết. Chữ N hiện ra, rồi đến D, tiếp theo là U. Nguyễn. Tên anh đang tự xuất hiện trên trang giấy. Không được. Bà Mai lao tới. Bà chụp lấy cây bút. Ngay khoảnh khắc đầu ngón tay chạm vào thân bút, bà hét lên đau đớn. Chiếc bút nóng đỏ như thanh sắt vừa lấy ra khỏi lò. Bà buông tay. Lòng bàn tay lập tức phồng rộp. Mùi da cháy khét lan khắp hành lang. Người đàn ông khẽ thở dài. Không ai được chạm vào bút. Cũng không ai được xóa một cái tên. Ông Hòa kéo Minh lùi lại. Đừng nhìn vào cuốn sổ. Minh vừa quay đi thì ở cuối hành lang, toàn bộ tủ hồ sơ đồng loạt phát ra tiếng động. Lạch cạch, lạch cạch. Hàng trăm ngăn kéo tự mở. Từng tập hồ sơ chậm rãi trượt ra ngoài. Giấy bay lơ lửng trong không khí. Khắp nơi vang lên tiếng lật giấy. Trong mỗi hồ sơ đều có ảnh của một người. Có người già, có trẻ em, có bác sĩ, có công nhân, có cả cảnh sát. Nhưng tất cả đều có một điểm chung. Ở góc dưới mỗi bức ảnh đều đóng dấu đỏ. Đã xóa. Minh cúi xuống nhặt một tấm. Đó là hồ sơ của một người đàn ông khoảng 40 tuổi. Nghề nghiệp: thợ điện. Ngày tiếp nhận: ngày 12 tháng 3 năm 2011. Ngày mất tích: ngày 13 tháng 3 năm 2011. Anh chết lặng. Thợ điện. Bà Mai gật đầu rất chậm. Không phải cậu là người đầu tiên. Từ trước đến nay, mỗi lần phòng số 7 chuẩn bị mở, nó luôn gọi một kỹ thuật viên điện. Tại sao? Không ai biết. Nhưng chưa ai trở về. Đúng lúc ấy, một tiếng e rẹt ì vang lên. Tên của Minh trên cuốn sổ đã được viết gần xong. Chỉ còn thiếu đúng một chữ cuối. Người đàn ông lần đầu tiên từ từ đứng dậy. Ông quay người lại. Ba người cùng sững sờ. Khuôn mặt ông rất bình thường. Không máu me, không biến dạng. Chỉ có điều, ông không hề có mắt. Hai hốc mắt trống rỗng. Nhưng ông vẫn nhìn thẳng về phía Minh. Như thể đôi mắt vô hình ấy có thể xuyên qua mọi thứ. Ông cất giọng bình thản. Cậu không đến đây để sửa điện. Cậu được gọi đến để hoàn thành ca trực đã dang dở từ 23 năm trước. Ngay lúc đó, chiếc chuông kim loại dưới lòng đất vang lên lần thứ 3. Bong. Âm thanh trầm đục làm cả hành lang rung lên. Toàn bộ đèn nhấp nháy liên tục. Ở cuối dãy hồ sơ, một cánh cửa sắt rất lớn từ từ mở ra. Phía trên cửa có dòng chữ đã bong gần hết sơn. Nhưng Minh vẫn đọc được 4 chữ cuối cùng. Phòng mổ số 7. Anh bỗng hiểu ra một điều đáng sợ. Suốt từ đầu câu chuyện đến giờ, thứ bị niêm phong ở tầng 4 chỉ là lối vào. Còn phòng mổ số 7 thật sự lại nằm sâu dưới lòng đất. Tiếng chuông thứ 3 vẫn còn ngân vọng. Bong, bong. Âm thanh trầm đục dội vào những bức tường bê tông, khiến toàn bộ dãy tủ hồ sơ rung lên khe khẽ. Từng tập hồ sơ đang lơ lửng giữa không trung bỗng đồng loạt rơi xuống sàn. Soạt, soạt, soạt. Hàng nghìn tờ giấy phủ kín lối đi. Minh cúi xuống. Ở trang đầu của mỗi hồ sơ đều hiện lên cùng một dòng chữ. Quy trình khóa đã thất bại. Anh còn chưa kịp đọc tiếp thì người đàn ông không mắt khẽ đưa tay về phía cánh cửa sắt cuối hành lang. Cánh cửa mở rộng hơn. Một luồng không khí lạnh buốt tràn ra. Không còn mùi ẩm mốc. Không còn mùi thuốc sát trùng. Mà là mùi của một phòng phẫu thuật vừa được khử khuẩn.
Như thể chỉ vài phút trước nơi ấy vẫn còn có người làm việc. Bà Mai lùi lại một bước. Đôi môi bà tái nhợt. Tôi chưa bao giờ được vào. Năm đó, chỉ có bác sĩ trưởng và 7 người còn lại bước qua cánh cửa này. Ông Hòa cũng đứng im. Suốt hơn 20 năm làm bảo vệ, đây là lần đầu tiên ông nhìn thấy lối đi ấy mở ra. Người đàn ông không mắt cất giọng đều đều. Muốn biết tiến sĩ 007 là ai? Hãy tự mình nhìn. Nói xong, ông ta lùi sang một bên, nhường lối. Ba người bước qua cánh cửa. Ngay khi chân Minh vừa chạm xuống nền gạch trắng bên trong, rầm, cánh cửa thép khép lại, khóa chặt. Không còn tay nắm, không còn bản lề. Phía sau họ chỉ còn một bức tường bê tông nhẵn. Minh quay lại, không thấy cửa nữa. Ông Hòa thử sờ lên tường. Lạnh ngắt, giống như cánh cửa chưa từng tồn tại. Căn phòng trước mặt rộng hơn 100 mét vuông. Ở giữa là bàn mổ bằng inox. Đèn mổ hình tròn treo lơ lửng trên trần. Máy gây mê, máy theo dõi tim, xe đẩy dụng cụ. Mọi thứ đều còn mới. Không hề có dấu hiệu của 23 năm trôi qua. Chiếc đồng hồ treo tường vẫn chạy. Kim giờ chỉ đúng 20 giờ 16 phút. Bà Mai rung giọng. Chỉ còn 1 phút. Còn 1 phút gì? Đến thời điểm ca mổ bắt đầu. Ngay khi bà vừa dứt lời, toàn bộ đèn mổ đồng loạt bật sáng. Chiếc máy theo dõi tim phát ra âm thanh quen thuộc. Bíp, bíp, bíp. Không ai chạm vào. Không có nguồn điện nào nối vào. Thế nhưng mọi thiết bị đều hoạt động. Trên bàn mổ, từ từ hiện lên một chiếc ga trắng. Rồi một thân người. Đầu tiên là đôi chân. Tiếp theo là thân mình. 2 cánh tay. Cuối cùng là khuôn mặt được che kín bằng băng gạc. Như thể có ai đó đang tua ngược thời gian. Bệnh nhân của năm 2002 đang dần xuất hiện trở lại. Minh bước tới gần. Trên cổ tay bệnh nhân vẫn còn chiếc vòng nhận dạng. Lần này anh đọc được đầy đủ. Tiến sĩ 007. Không có tên, không tuổi, không giới tính. Chỉ là một mã số. Bà Mai khẽ nói. Đêm hôm đó, ông ấy cũng nằm như thế. Không cử động, không nói. Nhưng máy theo dõi tim vẫn báo còn sống. Bỗng nhiên, màn hình monitor nhấp nháy. Một dòng dữ liệu hiện lên. Nhịp tim 72. Huyết áp bình thường. Nhiệt độ 36,8 độ C. Mọi chỉ số đều hoàn hảo, như của một người khỏe mạnh. Đúng lúc ấy, tấm băng che mặt bệnh nhân khẽ động. Minh nín thở. Một bàn tay từ từ nâng lớp băng lên. Không phải bàn tay của bệnh nhân, mà là một người mặc áo phẫu thuật vừa xuất hiện bên cạnh bàn mổ. Rồi người thứ hai, người thứ ba, người thứ tư. Chỉ trong vài giây, 8 nhân viên y tế đứng kín quanh bàn mổ. Không ai nói, không ai nhìn Minh. Họ chỉ lặng lẽ chuẩn bị dụng cụ. Giống như 3 người hoàn toàn không tồn tại. Ông Hòa thì thầm. Là họ. Đúng 8 người năm đó. Không khí lạnh dần. Kim đồng hồ nhích thêm một nấc. 20 giờ 17 phút. Đúng thời điểm ca mổ bắt đầu cách đây 23 năm. Bác sĩ trưởng đưa tay. Một điều dưỡng trao dao mổ. Ông vừa chuẩn bị rạch đường đầu tiên, thì bỗng khựng lại. Ánh mắt từ từ ngẩng lên. Không nhìn bệnh nhân, mà nhìn thẳng về phía Minh. Rồi tất cả 8 người đồng loạt quay đầu. 8 đôi mắt, 8 khuôn mặt trắng bệch, cùng nhìn anh. Bác sĩ trưởng cất giọng bình thản, giống như đã chờ anh suốt 23 năm. Kỹ thuật viên, cuối cùng cậu cũng đến. Mau khởi động hệ thống. Nếu không... Ông chậm rãi nhìn xuống người bệnh đang nằm trên bàn mổ. Rồi nói tiếp, từng chữ một. Bệnh nhân sẽ tỉnh lại. Ngay khoảnh khắc ấy,
Người nằm trên bàn mổ, khẽ mở mắt, đôi mắt đen sâu thẳm, không có lòng trắng, chỉ có một màu đen tuyệt đối. Và ông ta mỉm cười.